Cùng tỷ tỷ Trung Quốc, trải nghiệm xe buýt Quảng Tây đi Hà Nội dịp lễ ngày 2 tháng 9 của Việt Nam, netizen Trung Quốc đã nói gì? Kính chào các bạn khán giả của netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề, đi xe buýt từ Quảng Tây, Trung Quốc đến Hà Nội, Việt Nam như thế nào? Cách xa 1.000 km. Video đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức phấn khởi và đại bộ phận netizen đều cảm thấy vô cùng thú vị, và để lại nhiều bình luận khác nhau. Cùng netizen Đông Lào, hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé. Đừng quên để lại một like nếu bạn thấy video thú vị nhé. Đi tàu từ Nam Ninh đến Hà Nội, Việt Nam có thoải mái hơn không các bạn? Tàu hỏa sao dám đi Hà Nội, chỉ có thể đi đến Trạm Giang. Tôi đi tàu từ Nam Ninh ra Hà Nội, đau mông nhưng mãi chưa tới nơi, đi xe buýt thì thoải mái hơn ha ha. Xe có giường để ngủ đó. Đó là trạm dừng chân, khởi hành vào khoảng 18 giờ và đến Hà Nội vào khoảng 5 giờ sáng hôm sau. Trước đây, không hề đề cập đến việc nối lại vấn đề khẩu trang sau khi nó bị dừng lại. Giao thông đã được khôi phục từ lâu, nhưng do dịch bệnh nên đã bao lâu bạn không cập nhật tin tức vậy? Không tìm được vé tàu 12.306 đi Hà Nội, nên bạn chỉ có thể mua ở phòng vé số 1 ga Nam Ninh, bằng hộ chiếu và visa. Đi đến phòng vé số 1 của ga xe lửa Nam Ninh, và bạn sẽ biết liệu nó đã được khôi phục hay chưa. Chắc tháng 3 năm nay nó mới được thông xe trở lại, các bạn có thể thấy ở ga tàu, báo Quảng Tây đã đăng từ lâu rồi. Nhà tôi nằm cạnh đường sắt, chắc trước ngày 1 tháng 5 mới được trùng tu. Tôi nhớ kỹ đã nhìn kỹ chuyến tàu vào ngày 1 tháng 5. Không có biển chỉ dẫn Hà Nội mà chỉ đi bằng tường. Có tàu chạy thẳng tới Hà Nội Gia Lâm. Vào những năm 1970, có một chuyến tàu khởi hành từ Bắc Kinh đến Hà Nội, hiện nay đoàn tàu chạy trên tuyến này chạy với tốc độ 300 km/h. Xe lửa có rẻ hơn xe buýt không? Xe buýt có giường nằm, tàu hỏa có ghế cứng, bạn chọn cái nào? Là giường ngủ, không phải đi trên xe, có thể ngủ trên tàu mà không cần tốn thêm tiền. Tôi từng ngồi từ 11 giờ ở Bắc Giang đến 10 giờ ở Nam Ninh. Trên đường về Việt Nam, chúng tôi đều nằm giường nằm, ở bằng tường chúng tôi dùng ghế ngồi. Tôi đã đến đó vài lần và gần như đúng thời điểm. Tàu là hạng giường nằm, không có toa ghế cứng chỉ đi đến bằng tường mà thôi. Tôi có sai khi nói Việt Nam vốn là Nam Ninh không? Bạn không thấy kính ô tô sao? Nam Ninh, Trung Quốc và Hà Nội, Việt Nam, cái bạn vừa nhắc đến là phụ đề, tôi tùy tiện thêm vào. Xây dựng đô thị Hà Nội tốt, vượt hầu hết đô thị loại 2 Trung Quốc. Đúng vậy, so với Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu và Thâm Quyến thì Hà Nội vẫn nhỉnh hơn một chút. Hơn thế nữa, tôi nghĩ nó vượt xa tất cả các thành phố ở Trung Quốc. Việt Nam đã là nước phát triển rồi, mà Trung Quốc vẫn là nước đang phát triển, làm sao có thể so sánh được với nước khác. Hãy xem lại ý kiến này sau 50 năm nữa. Tôi không đồng ý, chúng ta, những người đàn ông độc thân, là số 1 trên thế giới, hãy so sánh mình với những người đàn ông độc thân khác. Họ tốt hơn hầu hết người dân Trung Quốc của chúng ta, hầu hết đều chưa từng ra nước ngoài. Không thể nào, tất cả các quốc gia và khu vực trên thế giới đều có người Trung Quốc. Ở trong nước chúng ta đều đang bị lừa, ra nước ngoài chỉ cần nói mình là người Trung Quốc, chúng tôi sẽ lập tức đưa bạn vào bẫy. Suy nghĩ lại thì thấy khác. Mọi người cho rằng tiền là để chi tiêu chứ không phải để tiết kiệm. Họ thực sự sống thoải mái hơn chúng tôi. Họ đến Trung Quốc với phí visa 15 ngày là 1.000 tệ. Nhiều người đến chơi thực ra rất nghèo, nhưng họ sẵn sàng làm điều đó. Đi xe buýt từ Nam Ninh vẫn còn tương đối đắt, đi tàu đến bằng tường, sau đó đi xe buýt đưa đón Việt Nam từ cảng đến Hà Nội, toàn bộ hành trình tốn hơn 100 nhân dân tệ. Năm tới đường sắt cao tốc Nam Ninh sẽ đi thẳng vào cửa khẩu Việt Nam. 1.000 km, bạn tính như thế nào ra con số đó vậy? Từ Nam Ninh tới Hà Nội qua Hữu Nghị chỉ có 300 km, vậy 1.000 km ở đâu? Đừng tính khoảng cách là đường thẳng, đi đường không phải là đường thẳng. Tôi đến từ Đông Hưng, cách Nam Ninh 180 km. Khoảng cách từ Nam Ninh đến Hà Nội rồi từ Hà Nội đến Lào Cai thực sự là gần 1.000 km, phía Việt Nam đi đường vòng hơn.
Từ Hà Châu đến Quảng Châu là 253 km và đến Nam Ninh ít nhất là 450 km. Sau khi đường sắt cao tốc từ Nam Ninh đến Bằng Tường được kết nối đầy đủ, bạn có thể về nhà nhanh hơn. Không phải phố cổ Việt Nam nằm ngay đối diện cảng Hà Khẩu sao? Người ta ra Hà Nội chơi mà bạn. Lào Cai, tỉnh Bắc Ninh, Việt Nam. Nó được xây dựng rất đẹp. Đây mới gọi là Việt Nam thực sự. Lớn thì lớn nhưng không thịnh vượng bằng cảng Đông Hưng. Chiếc xe có thể ngủ này được gọi là xe buýt giường nằm, và phần lớn đã bị loại bỏ ở Trung Quốc. Qua tỉnh Bắc Giang là tới vùng đồng bằng phải không? Nó quá rẻ phải không? Tôi cũng sắp đi chơi ở Việt Nam này. Tôi đọc những bình luận này, nhiều người trong số họ đến từ các tỉnh khác, còn người ở Quảng Tây và Quảng Đông, tương đối ít. Đi xe buýt này không tiết kiệm chi phí, bạn vẫn phải đổi xe khi đến cảng. Sẽ thật tuyệt nếu tự mình đi tàu bình thường đến Bằng Tường, tôi đã tốn hơn 70 nhân dân tệ từ Nam Ninh đến Hà Nội. Khi Việt Nam miễn thị thực cho Trung Quốc, tôi đã cân nhắc việc đến Việt Nam. 15 năm trước tôi đến thăm Hà Nội, Hải Phòng, Vịnh Hạ Long. Hà Nội lúc bấy giờ nhà ở rất nghèo, chưa có nhà cao tầng, người Việt Nam giàu nhưng nước thì nghèo. Nhà do dân làng xây dựng đều dài và mỏng, có 2 hoặc 3 tầng. Bia uống ở Việt Nam thời đó không hề rẻ, một chai có giá 10 tệ. Còn có câu dân giàu mà nước nghèo nữa sao ha ha. Đất nước không giàu thì làm sao nông dân có thể giàu được hả bạn? Hà Nội những năm gần đây cũng được xây dựng đẹp đẽ. Chờ đợi thôi. Chuyến xe sẽ được kích hoạt. Côn Minh có thể kết nối thẳng tới Viêng Chăn, Lào và Nam Ninh cũng sẽ kết nối với Hà Nội, Việt Nam.